Dư luận đang thấp thỏm cho số phận của những con tin còn lại và cả mối đe dọa chưa được xác định từ những quả bom, trong khi lực lượng an ninh Australia đã huy động tối đa lực lượng để xử lý tình huống nguy hiểm có thể xảy ra. Các tay súng bắn tỉa và đội phản ứng nhanh đã chiếm các vị trí quanh quán cà phê, trực thăng cảnh sát thì lượn vòng trên đầu, còn những người thương thuyết đang nỗ lực tháo ngòi căng thẳng của một trong những vụ việc mất an ninh kinh hoàng nhất ở Australia trong nhiều thập niên qua. Thủ tướng nước này Tony Abbott cũng như một số nhà lãnh đạo đã lên tiếng về vụ việc. Phát biểu tại thủ đô Canberra, Thủ tướng Úc Tony Abbott đã miêu tả vụ việc là rất đáng lo ngại. Tuy nhiên, ông cũng lên tiếng trấn an và cam kết nhà chức trách sẽ đảm bảo an toàn cho người dân. Tôi chỉ muốn có một tuyên bố ngắn gọn về sự cố vừa xảy ra tại khu vực Martin Place. Cảnh sát New South Wales đang hỗ trợ đắc lực nhằm giải cứu tình huống này. Chúng tôi vẫn chưa biết động cơ của thủ phạm là gì. Chúng tôi cũng không biết liệu việc này có xuất phát từ một động cơ chính trị hay không, mặc dù đã có một số dấu hiệu cho thấy có khả năng này. Về phía người dân, vụ bắt giữ con tin ngay giữa trung tâm thành phố đã khiến đa số bất ngờ và không khỏi hoang mang lo lắng. Đúng là một việc chưa từng có tiền lệ. Đây là lần đầu tiên trong lịch sử Australia xuất hiện một vụ việc liên quan đến khủng bố hay tương tự. Ngay sau khi xảy ra vụ bắt cóc con tin, lãnh sự quán Mỹ tại Sydney ở gần quán cà phê này đã cho sơ tán nhân viên, đồng thời ban hành cảnh báo khẩn cấp tới các công dân Mỹ ở Sydney nhằm kêu gọi họ duy trì cảnh giác ở mức cao và thực hiện một số biện pháp thích hợp để đảm bảo an toàn cá nhân. Trước vụ việc gây chấn động dư luận trong và ngoài Australia này, Thủ tướng New Zealand John Key đã liên lạc với Thủ tướng Úc Tony Abbott, bày tỏ sự ủng hộ với chính phủ và người dân Australia. Thủ tướng Canada cũng lên án hành vi trên. Trong khi đó, Thủ tướng Ấn Độ gọi hành vi bắt giữ con tin là vô nhân đạo và ông cầu nguyện vì an toàn của tất cả mọi người.